Thông tin đáng chú ý, máy bay ném bom Nga đâm vào chung cư khi đang huấn luyện, nhiều thương vong. Ông Zelensky cho hay, Nga tiếp tục tấn công Ukraine bằng máy bay không người lái. Nga nói gì về vụ tấn công mới nhất trên khắp Ukraine? Nga điều tới 9.000 binh sĩ và hàng trăm tăng thiết giáp tới Belarus. Mỹ, Anh, Pháp tuyên bố Iran vi phạm nghị quyết Liên Hiệp Quốc nếu cung cấp cho Nga máy bay không người lái. Ở diễn biến khác, Nga yêu cầu gì để gia hạn thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc qua Biển Đen? Italy tiếp nhận quyền lãnh đạo nhóm tác chiến NATO ở Bulgaria. Người đứng đầu Liên Hiệp Quốc lo ngại, tình hình ở Ethiopia đang vượt ngoài tầm kiểm soát. Bác sĩ Ai Cập sử dụng siêu anh hùng Super Edge giúp trẻ em thoải mái hơn trước phẫu thuật. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những thông tin liên quan đến xung đột đỏ lửa ở Đông Âu cùng các diễn biến về tình hình thế giới khác sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay. Ít nhất 4 người thiệt mạng sau khi một chiếc chiến đấu cơ đa năng Su-35 của Nga đâm vào một chung cư ở miền nam nước này tối ngày 17 tháng 10. 25 người khác bị thương, hãng tin RT cho hay. Trong khi đang huấn luyện, máy bay đã đâm vào một chung cư 9 tầng ở thị trấn Yek, tỉnh Krasnodar. Hiện 6 người khác vẫn mất tích. Phó thống đốc vùng Krasnodar Anna Mikova nói với hãng tin Gazeta rằng ít nhất là 3 trong số các nạn nhân thiệt mạng do rơi từ các tầng cao nhất của tòa nhà. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga cho biết các phi công đã thoát ra ngoài an toàn, đồng thời nói thêm sự cố là do trục trặc động cơ máy bay. Theo thống đốc vùng Krasnodar, vụ tai nạn đã gây ra một vụ cháy lớn, làm hư hại ít nhất là 17 căn hộ. Theo các dịch vụ khẩn cấp, ngọn lửa đã được kiểm soát. Cũng liên quan đến diễn biến này, hôm 17 tháng 10, Ủy ban điều tra nhà nước Nga cho biết họ đã mở cuộc điều tra hình sự về vụ tai nạn, theo Reuters. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 17 tháng 10 cho biết các lực lượng Nga đã tiến hành một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái mới trên nước này. Tuy nhiên, ông không nói rõ cuộc tấn công này xảy ra ở đâu, theo Reuters. Ngay bây giờ đang có một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái mới của Nga. Chúng tôi đã bắn hạ một số tên lửa và máy bay không người lái. Chỉ trong 12 giờ, kể từ 9 giờ tối ngày 17 tháng 10, chúng tôi đã tiêu diệt ít nhất là 37 máy bay không người lái, Shahed của Iran và một số tên lửa hành trình. Tổng thống Ukraine tiếp tục nhấn mạnh, quốc gia này cần các hệ thống phòng không hiện đại hơn và nhiều tên lửa hơn. Hãng thông tấn Interfax Ukraine cho biết, một số bài đăng trên Telegram đã nói về các vụ nổ ở thị trấn Fativ, ngoại ô Kiev cũng như ở phía nam cảng Odessa. Video do Ukraine công bố cho thấy cảnh sát nước này nổ súng bắn hạ máy bay không người lái của Nga tấn công thủ đô Kiev hôm 17 tháng 10. Trong video, cảnh sát Ukraine đã bắn lên trời, sau đó là một tiếng nổ lớn vang lên. Nga hôm thứ Hai đã tấn công trung tâm thủ đô Kiev vào giờ cao điểm buổi sáng với máy bay không người lái do Iran sản xuất, theo phía Ukraine. Những cáo buộc này thường xuyên xuất hiện những tuần gần đây. Iran hôm 17 tháng 10 tiếp tục phủ nhận cung cấp những thiết bị này cho Nga. Trong khi đó, Điện Kremlin chưa bình luận về cáo buộc trên. Trước đó, vào hôm thứ Sáu ngày 14 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin từng nói không cần thiết phải có thêm các cuộc tấn công lớn vào Ukraine và Nga không muốn hủy diệt quốc gia này. Nga hôm 17 tháng 10 tuyên bố đã tiến hành tấn công quy mô lớn các mục tiêu quân sự và cơ sở hạ tầng năng lượng trên khắp Ukraine, sử dụng vũ khí chính xác cao, theo hãng tin Reuters cho hay. Trong cuộc họp báo hàng ngày, Bộ Quốc phòng cho biết họ đã đánh trúng tất cả các mục tiêu được chỉ định trong đợt tấn công mới nhất vào các thành phố Ukraine, đồng thời ngăn chặn nỗ lực của Kiev nhằm phá vỡ hệ thống phòng thủ của Nga ở Kherson. Vụ không kích của Nga đã khiến cho một số người thiệt mạng, Bộ trưởng Nội vụ Ukraine Denis Moshystemkis cho biết. Bộ Quốc phòng Nga thông báo, trong ngày các lực lượng vũ trang Nga tiếp tục tấn công bằng vũ khí tầm xa có độ chính xác cao vào các cơ sở chỉ huy quân sự và hệ thống năng lượng của Ukraine. Tất cả các mục tiêu được chỉ định đều bị đánh trúng. Nga đã tăng cường các cuộc tập kích bằng tên lửa khắp Ukraine sau vụ nổ trên cầu Crimea, nối liền bán đảo này với lãnh thổ Nga. Từ ngày 10 tháng 10, Nga đã tiến hành các cuộc tấn công tên lửa lớn nhất kể từ khi nổ ra chiến dịch quân sự đặc biệt nhằm vào các mục tiêu ở nhiều thành phố, khu vực khắp Ukraine.
Diễn biến đáng chú ý, Nga sẽ điều động tới 9.000 binh sĩ tới Belarus cùng với khoảng 170 xe tăng, 200 xe thiết giáp và 100 khẩu pháo. Thông tin được trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Belarus, ông Valery Grivenko thông báo hôm 17 tháng 10, theo hãng tin RT. Trước đó cùng ngày, Bộ Quốc phòng báo cáo rằng ông Grivenko đã thông báo ngắn gọn cho 19 nhà ngoại giao quân sự về cách thức hoạt động của lực lượng hiệp đồng Nga-Belarus. Theo ông Grivenko, Belarus quyết định tăng cường an ninh sau khi các nỗ lực giảm leo thang căng thẳng biên giới không đạt hiệu quả. Nga và Belarus coi việc NATO triển khai lực lượng gần biên giới các nước này trong bối cảnh thiếu đối thoại và việc NATO tăng cường huấn luyện tập trung vào các hành động tấn công là mối đe dọa, ông Grivenko nhấn mạnh. Belarus ngày 10 tháng 10 thông báo sẽ cùng Nga thành lập lực lượng quân sự hiệp đồng để đối phó gia tăng căng thẳng ở biên giới phía Tây. Theo Bộ Quốc phòng Belarus, các chuyến tàu đầu tiên chở theo binh lính và phương tiện quân sự của Nga đã đến Belarus vào cuối tuần qua. Vào ngày 16 tháng 10, các máy bay chiến đấu của Nga bắt đầu tái triển khai trên đất nước. Belarus là đồng minh thân cận của Nga và cho phép nước láng giềng sử dụng lãnh thổ để tiến công Ukraine. Belarus cũng bị nghi cho phép Nga dùng không phận phóng tên lửa nhằm vào Ukraine. Mỹ đồng tình với đánh giá của Anh và Pháp cho rằng việc Iran cung cấp máy bay không người lái do Nga sẽ vi phạm nghị quyết 2231 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Reuters dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Vedant Patel hôm 17 tháng 10 cho biết, nghị quyết 2231 đã tán thành thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Iran và 6 cường quốc Anh, Trung Quốc, Pháp, Đức, Nga và Mỹ nhằm hạn chế hoạt động làm giàu uranium của Tehran. Thỏa thuận cũng dỡ bỏ các lệnh trừng phạt quốc tế đối với Iran. Theo nghị quyết, một số lệnh cấm vận vũ khí thông thường đối với Iran có hiệu lực đến tháng 10 năm 2020, bất chấp những nỗ lực của Mỹ dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump để gia hạn lệnh cấm. Hội đồng Bảo an đã bác bỏ điều này, mở đường cho Iran nối lại xuất khẩu vũ khí. Tuy nhiên, các nhà ngoại giao phương Tây cho biết, nghị quyết vẫn bao gồm các hạn chế đối với tên lửa và các công nghệ liên quan, kéo dài đến tháng 10 năm 2023. Trong đó, việc xuất khẩu và mua các hệ thống quân sự tiên tiến như máy bay không người lái cũng bị hạn chế. Nhiều người dân Ukraine hôm 17 tháng 10 xuống đường biểu tình bên ngoài Đại sứ quán Iran ở Kiev, yêu cầu quốc gia Trung Đông ngừng bán máy bay không người lái cho Nga. Những người biểu tình vẫy cờ và biểu ngữ của Ukraine cũng như thắp nến để tưởng nhớ những người đã thiệt mạng trong trận tấn công vừa qua của Nga. Chúng tôi có mặt tại Đại sứ quán Iran bởi vì các máy bay không người lái tấn công chúng tôi. Có thể nói rằng Iran ủng hộ các hành động cực đoan bằng cách bán thiết bị này cho Liên bang Nga. Một người biểu tình chia sẻ với Reuters. Ukraine cáo buộc Nga đã sử dụng các máy bay không người lái do Iran sản xuất, bay đến mục tiêu và tự phát nổ. Tuy nhiên, Tehran một mực phủ nhận cung cấp thiết bị này cho Moscow, trong khi Điện Kremlin chưa đưa ra bình luận nào. Nhà Trắng lên án các cuộc tấn công của Nga nhằm vào Kiev và các thành phố khác của Ukraine vào hôm 17 tháng 10 và cho biết Mỹ luôn đứng về phía người dân Ukraine. Vào tuần tới, Washington sẽ gửi vũ khí và phương tiện quân sự tới Ukraine. Đây là gói hỗ trợ an ninh mới trị giá 725 triệu đô la nhằm củng cố khả năng phòng thủ của Ukraine trong xung đột với Nga. Với gói mới nhất, tổng viện trợ quân sự của Washington dành cho Kiev kể từ khi Moscow mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine ngày 24 tháng 2 đến nay là hơn 17,5 tỷ đô la. Gói viện trợ mới bao gồm các loại đạn bổ sung cho hệ thống HIMARS, 5.000 viên đạn cỡ nòng 155mm cho hệ thống mìn chống thiết giáp từ xa, gọi tắt là RAAM, 5.000 vũ khí chống tăng. Mỹ đã gửi 20 hệ thống HIMARS cho Ukraine và cam kết gửi thêm 18 hệ thống nữa cho nước này trong những năm tới. Trong khi đó, nhiều nước khác cũng tiếp tục gửi hệ thống phòng không, tên lửa cho Kiev như Đức, Pháp, Hà Lan. Còn Canada có kế hoạch gửi thiết bị mùa đông, thiết bị liên lạc vệ tinh. Liên Hợp Quốc hôm 17 tháng 10 cho biết, các cuộc thảo luận về việc mở rộng thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc qua Biển Đen là tích cực và mang tính xây dựng. Thông tin được người phát ngôn tổ chức, ông Stefan Dujarric thông báo Reuters cho hay. Phân bón và nguyên liệu thô để sản xuất phân bón có nguồn gốc từ Nga là chìa khóa cho sản xuất nông nghiệp trên toàn thế giới, ông Dujarric nói. Các quan chức Liên Hợp Quốc đã gặp gỡ với Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Vershinin vào 2 ngày 16 và 17 tháng 10 để thảo luận về vấn đề này. Theo tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga, Nga cho biết quyết định gia hạn thỏa thuận ngũ cốc phụ thuộc vào việc phương Tây nới lỏng xuất khẩu nông sản và phân bón của Nga. Trong khi đó, tại một cuộc họp ở Moscow, Thứ trưởng Quốc phòng Nga Alexander Fomin nói với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Martin Griffiths việc gia hạn còn tùy thuộc vào việc thực hiện đầy đủ các thỏa thuận đã đạt được trước đó. Theo Moscow, các lệnh trừng phạt của phương Tây đã ngăn nước này xuất khẩu phân bón và hóa chất như ammoniac.
Do đó, việc nới lỏng những hạn chế trên là một phần cốt lõi của thỏa thuận giữa Nga và Ukraine. Vào ngày 22 tháng 7, hai nước đã ký một thỏa thuận ngũ cốc với Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc làm trung gian. Mục tiêu mở lại các hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón, vốn bị cản trở bởi chiến dịch quân sự đặc biệt, nhằm xoa dịu cuộc khủng hoảng lương thực quốc tế. Đáng chú ý, hôm 14 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng các hành lang nhân đạo đối với ngũ cốc Ukraine nên được đóng lại nếu có thông tin cho rằng điều này bị lợi dụng cho những hành động cực đoan. Moscow trong những tháng gần đây cũng liên tục chỉ trích thỏa thuận ngũ cốc này, theo Reuters. Giá khí đốt đã tăng đáng kể sau khi Nga giảm lượng khí đốt cung ứng cho khu vực châu Âu. Các quốc gia thuộc Liên minh châu Âu đang kêu gọi việc áp giá trần khí đốt. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều yếu tố cần được thảo luận xung quanh vấn đề này. Hãng tin Reuters cho hay, lãnh đạo các quốc gia thuộc Liên minh châu Âu sẽ đề cập đến mức trần giá khí đốt tại cuộc họp kéo dài trong 2 ngày, 20 và 21 tháng 10. Theo Reuters, bản dự thảo mới nhất cho thấy các nhà lãnh đạo muốn xác lập mức trần giá tạm thời đối với khí đốt tự nhiên. Vài quốc gia bao gồm Đức, thị trường khí đốt lớn nhất tại châu Âu, vẫn giữ ý kiến phản đối. Quốc gia này cho rằng việc áp giá trần có thể khiến nhu cầu tăng và làm nhiều thứ gặp khó khăn hơn trong việc thu hút nguồn cung từ thị trường thế giới. Trong khi đó, Bỉ, Hy Lạp, Italy và Ba Lan muốn mức giá trần sẽ được áp dụng cho các giao dịch bán sỉ. Bản dự thảo cũng cho biết các nhà lãnh đạo sẽ tìm ra khuôn mẫu tạm thời để áp giá trần khí đốt đối với lĩnh vực phát điện, giúp giảm giá điện nhưng không làm tăng tiêu thụ khí đốt. Trước đó, các quan chức ngoại giao lo ngại việc áp giá trần khí đốt cho lĩnh vực điện năng có thể làm gia tăng nhu cầu khí đốt, như trường hợp đã xảy ra tại Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha vào tháng 6 năm nay. Các quan chức ngoại giao cũng cho biết, các lựa chọn đã được đưa ra trong bản dự thảo, nhưng không nhất thiết tất cả các thành viên đều đồng ý. Bản dự thảo được thiết lập với mục đích không bỏ qua giải pháp nào, trước khi các nhà lãnh đạo có cuộc họp chính thức vào cuối tuần này. Italy đã đảm nhận vị trí chỉ huy một nhóm tác chiến mới của NATO đóng tại Bulgaria vào hôm 17 tháng 10. Đây là một trong 4 nhóm được thành lập sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Nhóm chiến đấu sẽ bao gồm các thành viên NATO là Albania, Hy Lạp, Montenegro, Bắc Macedonia, Thổ Nhĩ Kỳ, Mỹ, cũng như Bulgaria và Italy. Ông Christopher Cavioli, tư lệnh của Bộ Chỉ huy các chiến dịch đồng minh của NATO tại trụ sở tối cao lực lượng đồng minh châu Âu, cho biết các nước tham gia đã gấp rút tăng cường an ninh cho Bulgaria. Tổng thống Bulgaria Roman Radev nhận định, nước này không nên cung cấp vũ khí cho Ukraine mà không có các thiết bị thay thế, vì điều đó sẽ làm sụt giảm khả năng sẵn sàng quân sự của chính Bulgaria. Trước khi Nga phát động chiến dịch quân sự, NATO đã có các nhóm tác chiến được tổ chức tại Estonia, Latvia, Litva và Ba Lan. Sau ngày 24 tháng 2, liên minh đã được thiết lập các đợt triển khai mới ở Bulgaria và các nước láng giềng của Ukraine là Hungary, Romania và Slovakia. Liên Hợp Quốc hôm 17 tháng 10 đã ủng hộ việc chấm dứt ngay lập tức các hành động thù địch ở khu vực Tigray của Ethiopia và quay trở lại các cuộc đàm phán hòa bình. Tổng thư ký Antonio Guterres kêu gọi tất cả các bên bảo vệ dân thường và tuân thủ luật pháp quốc tế khi giao tranh vẫn tiếp diễn. Tình hình ở Ethiopia đang vượt qua khỏi tầm kiểm soát. Bạo lực và tàn phá đã lên đến mức báo động, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nói với các phóng viên. Một ngày sau khi Liên minh châu Phi kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức tại khu vực, ông nói, tình trạng thù địch ở khu vực Tigray của Ethiopia phải chấm dứt ngay lập tức, không nên có bất kỳ giải pháp quân sự nào. Ông Guterres cho biết, Liên Hợp Quốc sẵn sàng hỗ trợ Liên minh châu Phi bằng mọi cách để có thể chấm dứt cơn ác mộng đối với người dân Ethiopia. Ông đồng thời lưu ý, người dân phải trả một cái giá khủng khiếp trong bối cảnh các cuộc tấn công được báo cáo. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nhấn mạnh, tất cả các bên phải tuân thủ các nghĩa vụ của mình theo luật nhân đạo quốc tế. Trước đó, hôm 16 tháng 10, trong một tuyên bố, Liên minh châu Phi đã kêu gọi lệnh ngừng bắn ngay lập tức, vô điều kiện và nối lại các dịch vụ nhân đạo. Hôm thứ Hai, các cuộc giao tranh tiếp tục diễn ra khi các nguồn tin cho biết quân chính phủ Ethiopia đã chiếm được một trong những thành phố lớn nhất ở khu vực phía Bắc Tigray. Bộ trưởng Kinh tế Đức Robert Habeck hôm 17 tháng 10 cho biết chính phủ nước này đang nhắm tới mục tiêu ngăn chặn các cuộc suy thoái tiềm tàng bằng các chương trình đầu tư mà không gia tăng lạm phát. Ông chỉ ra rằng đầu tư thông minh vào số hóa, vào năng lực sản xuất mới và năng lực sản xuất bền vững là điều đúng đắn. Nếu Nga chiến thắng ở Ukraine, khu vực này sẽ là mục tiêu tiếp theo có thể bất ổn. Chính vì lợi ích tồn tại của châu Âu mà chúng tôi hướng về Đông và mối quan hệ hợp tác giữa Đức và Cộng hòa Séc, cũng như giữa các nước châu Âu khác và các nước Đông Âu, trở nên bền chặt và ngày càng mạnh mẽ hơn. Reuters dẫn lời Bộ trưởng cho hay, chúng ta sẽ có cơ hội với biện pháp kích thích hợp lý,
Chúng ta có thể ngăn chặn cuộc suy thoái và không khiến lạm phát gia tăng. Đó là sự kết hợp mà chúng tôi đang thực hiện với các gói đầu tư khác nhau ở Đức, ông Habeck nhấn mạnh. Một bác sĩ nhi khoa và bác sĩ phẫu thuật người Ai Cập đã thay áo khoác trắng và ống nghe bằng bộ đồng phục màu xanh lam và áo choàng đỏ, giới thiệu mình với bệnh nhân như một nhân vật siêu anh hùng hư cấu. Tự gọi mình là Super Arch, bác sĩ Heslam Abdelkader xuất hiện trên mạng xã hội và gửi nhiều thông điệp về cuộc sống lành mạnh hơn đến trẻ em. Trong khi đó, sử dụng các video TikTok vui nhộn do ông quay trước khi tiến hành phẫu thuật, bác sĩ hy vọng sẽ giúp những đứa trẻ thấy thoải mái hơn trước giờ mổ. Chúng tôi chuẩn bị những video này để giúp trẻ em gạt bỏ những nỗi sợ về cuộc phẫu thuật và về việc phải xa cha mẹ khi bước vào phòng mổ. Ông Abdelkader chia sẻ với Reuters. Nói về nhân vật Super Arch, ông kể lại, ông đã nghĩ ra nhân vật này sau khi thấy nhiều bệnh nhi thích thú với các siêu anh hùng được trưng bày trong phòng khám. Theo đó, siêu anh hùng Super Arch đã ghé thủ đô Cairo của Ai Cập từ một hành tinh khác và hiện đang có sứ mệnh giúp đỡ những trẻ em trên trái đất. Tôi luôn cố gắng kết hợp thông tin với giải trí vì như thế sẽ giúp trẻ em tiếp thu nhanh hơn, ông Abdelkader giải thích. Cũng sử dụng các video TikTok vì bác sĩ còn cung cấp những video giúp các cha mẹ hiểu hơn về một số thông tin y tế cũng như cách hiểu con cái hơn. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.